Nga-Ukraine trao đảo trong canh bạc mạo hiểm, vừa chiến đấu vừa thăm dò, vừa nỗ lực đánh lạc hướng đối phương. Cùng với đó là những quyết định táo bạo, hoặc ăn cả, hoặc ngã về không. Nga được cho là đang dồn quân dự bị từ nhiều hướng đổ vào trận đánh khốc liệt ở phía đông. Tại miền Nam, có phải át chủ bài của Nga đang khóa chân khiến Ukraine vô cùng chật vật. Thế trận cam go, Ukraine lên kế hoạch xây dựng đội quân UAV hùng hậu, hứa hẹn xới tung tiền tuyến. Đáng chú ý, Nga treo thưởng hậu hĩnh cho lính phá hủy xe tăng và phương tiện bọc thép NATO cấp cho Ukraine. Tình hình sụp sôi, ông Zelensky cảnh báo thất bại ở Ukraine có thể buộc Mỹ hoặc tham chiến hoặc nhìn NATO sụp đổ. Tại sao? Mỹ nói Belarus ngày càng trao cho Nga quyền kiểm soát đất nước mình. Diễn biến khác căng thẳng không kém. Đại sứ Nga lo ngại khi NATO tăng cường hoạt động ở Bắc Cực. Có gì đáng kỳ vọng trong chuyến thăm Ngoại trưởng Mỹ đến Trung Quốc hay không? Úc thay đổi chính sách thị thực khiến các doanh nhân Trung Quốc đối mặt tương lai bất định. Lương thực viện trợ cho một đất nước châu Phi bị đánh cắp. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế, cập nhật những diễn biến ngày đêm sục sôi ở chảo lửa Đông Âu. Thưa quý vị, kéo dài và tàn khốc là những từ mà Mỹ đã đánh giá về cuộc chiến hiện nay giữa Nga và Ukraine. Tổn thất là vô cùng nặng nề, kể cả nhân lực lẫn vật lực. Dù vậy, khói lửa vẫn tràn lan, không bên nào có dấu hiệu chùn bước. Trang tin Independent hôm 16 tháng 6 cập nhật, Nga đã đổ thêm lực lượng dự bị vào chiến trường phía đông Ukraine. Chia sẻ trên Telegram vào đầu ngày 16 tháng 6, Thứ trưởng Quốc phòng Ukraine Hanna Maliar cho biết, miền đông Ukraine vẫn là nơi xảy ra nhiều trận đánh tàn khốc. Hiện nay các chiến dịch tấn công và phản công tại miền đông tiếp diễn ở nhiều hướng khác nhau. Kẻ thù tiếp tục tập trung binh lực và nguồn lực đáng kể, dồn lực lượng dự bị từ các hướng khác nhau đến khu vực này, bà Maliar chỉ ra. Nữ Thứ trưởng lưu ý thêm, Nga đang cố gắng hết sức ngăn chặn bước tiến của quân đội Ukraine. Lực lượng Nga tuyên bố đã đẩy lùi nhiều đợt phản công của Ukraine, khiến đối phương tổn thất xe tăng, thiết giáp, lựu pháo và nhiều thiết bị khác. Đơn cử, một quan chức địa phương nói với TASS hôm 16 tháng 6, Nga đã bắt giữ 17 binh sĩ Ukraine. Đây là những người bị phục kích trong một cuộc tấn công vào lực lượng Moscow gần khu định cư thuộc Donetsk. Trong khi đó, truyền thông ghi nhận miền nam Ukraine cũng là nơi diễn ra những màn bắn phá nảy lửa do khí thế phản công của Kiev. Tuy nhiên, như chúng tôi đưa tin, đội quân của Tổng thống Zelensky đã vấp phải sức kháng cự dữ dội từ gấu Nga. Phân tích tình hình tại tiền tuyến Zaporizhia, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ chỉ ra, thiết bị tác chiến điện tử Moscow chính là yếu tố then chốt làm phức tạp cuộc phản kích của Kiev ở mặt trận này. Viện Nghiên cứu Chiến tranh, gọi tắt là ISW, dẫn tin từ các blogger quân sự Nga nổi tiếng cho biết, các hệ thống tác chiến điện tử của Moscow đang trở thành rào cản lớn, ngăn quân Ukraine sử dụng đạn pháo dẫn đường chính xác, có hỗ trợ PGS. Các thiết bị này cũng làm gián đoạn nghiêm trọng hệ thống liên lạc vô tuyến của Kiev. Cụ thể, quân đội Nga đang sử dụng hệ thống tác chiến điện tử Mumek-BN để vô hiệu hóa các khí tải trinh sát trên không của Ukraine. Moscow cũng được cho là dùng hệ thống tác chiến điện tử Krasukha-4 để ngăn chặn hệ thống liên lạc với tín hiệu vệ tinh của Kiev trong bán kính 300 km. Viện Nghiên cứu Chiến tranh trước đó đánh giá các tài sản tác chiến điện tử của Nga là át chủ bài làm phức tạp các cuộc phản công của Ukraine ở tiền tuyến Zaporizhia. Dù vậy, ISW lưu ý các cuộc phản công ban đầu của Ukraine và chiến dịch phản công của Nga không nên bị ngoại suy để dự đoán kết quả cho toàn chiến dịch phản công từ phía Kiev. Trái với báo cáo có phần bi quan ở trên, quân đội Ukraine hôm 16 tháng 6 tuyên bố đạt được thắng lợi một phần ở nhiều hướng tác chiến khi tiến hành đợt phản công. Cụ thể, phát ngôn viên Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine Andriy Kovalov nói rằng Kiev đang tác chiến vững chắc, vừa phòng thủ vừa tiến công mạnh mẽ. Phát ngôn viên của Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết, quân lính chúng tôi đã đạt được thắng lợi một phần và không để mất bất kỳ phòng tuyến nào. Phía Ukraine tuyên bố đạt được bước tiến ở Novodanilivka và Robotyne, khu vực phía nam, Orikhiv thuộc vùng Zaporizhia và Nevano Staromayorsk,
khu vực giáp với Donetsk, hầu hết đều là khu dân cư hoặc các làng nhỏ. Ở gần Vuhledar, thuộc vùng Donetsk, quân đội Ukraine cũng tuyên bố đạt thành công ở một số khu vực. Phát ngôn viên nói, trong khi tiến hành chiến dịch tấn công, quân đội Ukraine vẫn cố gắng giữ vững các vị trí đã đạt được. Phía Kiev cũng tuyên bố tiến hành các chiến dịch tấn công thành công ở một số khu vực phía đông Donetsk, đánh bật lực lượng Nga ra khỏi các phòng tuyến. Trong khi đó, Moscow nói rằng Kiev thất bại trong nỗ lực phản công và hứng chịu tổn thất nặng nề. Chiến sự cam go, Ukraine được cho là đang tìm đến những ngón đòn ngày một mạnh mẽ. New York Times hôm 16 tháng 6 cho biết, tại một sự kiện báo chí, Kiev đã giới thiệu dự án đội quân máy bay không người lái. Chúng có thể được dùng để dội chất nổ trên chiến trường. Dự án nói trên là nỗ lực của Ukraine trong việc thúc đẩy chiến thuật và công nghệ trên chiến trường bằng cách sử dụng máy bay không người lái, cùng với đó là đào tạo hàng nghìn người điều khiển UAV quân sự. Tại sự kiện, các hướng dẫn viên đã sử dụng máy bay không người lái nhỏ có sẵn trên thị trường, trình diễn các kỹ thuật che giấu người điều khiển UAV, đồng thời khởi động và thu hồi máy bay không người lái. Họ cũng cho biết các thiết bị này có thể được chuyển đổi để thực hiện nhiệm vụ thả chất nổ trên chiến trường. Kể từ khi xung đột Đông Âu nổ ra, UAV đã đóng vai trò quan trọng trong cuộc chiến hiện đại với khả năng sát thương cực cao. Cả Ukraine và Nga thời gian qua đã sử dụng UAV tiến hành nhiều chiến dịch, phá hủy hàng loạt mục tiêu quân sự quan trọng của đối phương. Về phía Nga, bên cạnh tăng cường binh lực, nước này cũng nâng cao tinh thần chiến đấu của binh sĩ, giúp họ có khí thế quét sạch mọi vật cản trên chiến trường. Bộ Quốc phòng Nga hôm 16 tháng 6 tuyên bố binh lính sẽ nhận được tiền thưởng hậu hĩnh nếu phá hủy xe tăng Leopard do Đức sản xuất hoặc phương tiện bọc thép của Mỹ mà phương Tây đã viện trợ cho Ukraine. Tờ Guardian dẫn tuyên bố từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết sự khích lệ nói trên là một phần của kế hoạch khen thưởng rộng lớn hơn của nước này. Đã có hơn 10.000 lính Nga nhận được khoản tiền thưởng cá nhân kể từ khi xung đột ở Ukraine bùng nổ. Trong báo cáo từ một chỉ huy Nga mà Guardian chia sẻ, khoản tiền thưởng được chi cho quân nhân thuộc lực lượng vũ trang Nga lập chiến công phá hủy các xe tăng Leopard cũng như phương tiện chiến đấu bọc thép do Mỹ cũng như nhiều nước NATO khác sản xuất trong khuôn khổ chiến dịch quân sự đặc biệt. Bộ Quốc phòng Nga cũng tuyên bố tính đến ngày 31 tháng 5 đã có tổng cộng hơn 10.200 lính được thưởng nhờ thành tích phá hủy hơn 16.000 thiết bị quân sự của Ukraine và phương Tây. Tuy nhiên, Guardian lưu ý, tuyên bố này chưa được kiểm chứng độc lập. Kể từ khi xác nhận phản công, Ukraine dường như chỉ đạt được những bước tiến khiêm tốn, khả năng thắng lợi là chưa rõ ràng. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 15 tháng 6 nói rằng thất bại của Ukraine trước Nga có thể đẩy Mỹ vào cảnh phải lựa chọn hoặc chứng kiến sự sụp đổ của NATO hoặc bước vào một cuộc chiến đẫm máu. Chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn với NBC News, Tổng thống Zelensky nói nếu Ukraine thua và Nga giành được đất nước chúng tôi, họ sẽ tiếp tục hướng tới các nước Baltic, Ba Lan, sau đó bắt đầu khơi mào cuộc chiến với một trong các quốc gia NATO. Ở thời điểm đó, Hoa Kỳ sẽ phải chọn, một là để NATO sụp đổ, hai là tham chiến. Cũng như Ba Lan, các quốc gia Baltic gồm Estonia, Latvia và Litva đều là thành viên của NATO. Một cuộc tấn công vào bất kỳ thành viên nào cũng được xem là cuộc tấn công vào toàn bộ liên minh theo nguyên tắc phòng thủ tập thể. Theo The Hill, ông Zelensky nêu khả năng NATO tham chiến ở trên để đáp trả đề xuất của một số chính trị gia Mỹ thuộc Đảng Cộng Hòa rằng nước này cần hạn chế chi tiêu cho cuộc chiến ở Ukraine. Trong đó, Thống đốc Florida Ron DeSantis, ứng cử viên Tổng thống năm 2024 của Đảng Cộng Hòa, trước đây đã mô tả cuộc chiến là một cuộc tranh chấp lãnh thổ và cho rằng Hoa Kỳ không nên vướng sâu hơn vào cuộc xung đột. Diễn giả Kevin McCarthy cũng đã cảnh báo vào mùa thu năm ngoái rằng phe Cộng Hòa chiếm đa số tại Hạ viện sẽ không viết tấm séc trắng viện trợ cho Ukraine. Hôm 15 tháng 6, ông Zelensky gay gắt nói rằng tổng số những người nghĩ rằng Hoa Kỳ chi quá nhiều để hỗ trợ cho Ukraine, có ai sẵn sàng tham chiến hoặc đưa con cái mình ra chiến trường hay không? Vì dù sao đi nữa, nếu Kiev thất bại, NATO sẽ phải tham chiến. Nhà lãnh đạo cũng nhấn mạnh, Ukraine không chống lại Nga, chính Moscow đang chống lại thế giới văn minh. Trong khi đó, Moscow nói rằng chính quyết tâm gia nhập NATO của Ukraine buộc nước này phát động cuộc chiến. Nga cũng chỉ trích phương Tây không quan tâm đến lợi ích an ninh chính đáng của nước này.
Thưa quý vị, chiến lược răn đe hạt nhân của Nga cũng khiến an ninh ở châu Âu căng thẳng cực độ, đặc biệt sau khi Moscow chuyển vũ khí hạt nhân chiến thuật cho đồng minh Belarus. Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình và cho rằng lãnh đạo Belarus đang trao cho Nga quyền kiểm soát đất nước mình. Trang tin Pravda của Ukraine hôm 16 tháng 6 đưa tin. Bình luận diễn biến trên, ông Matthew Miller, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết nước này không thấy lý do gì để điều chỉnh tư thế hạt nhân của mình và cũng không có dấu hiệu Nga chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân ở thời điểm hiện tại. Bên cạnh đó, phát ngôn viên nhấn mạnh, thỏa thuận đặt vũ khí hạt nhân của Nga ở Belarus cho thấy Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã công khai thừa nhận trao cho Điện Kremlin ngày càng nhiều quyền kiểm soát đất nước của mình. Ông Miller nói thêm, với sự tôn trọng dành cho Belarus, diễn biến hiện nay có lẽ là một ví dụ khác cho thấy sự thiếu trách nhiệm và một chọn lựa đầy khiêu khích của Tổng thống Lukashenko nhằm nhượng quyền kiểm soát Belarus cho Điện Kremlin và đi ngược lại ý chí của người dân Belarus. Đối với Nga, đó cũng là một bước đi vô trách nhiệm khác mà Điện Kremlin đưa ra. Trước đó, vào ngày 14 tháng 6, Tổng thống Lukashenko tuyên bố đất nước ông bắt đầu nhận các vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga và khẳng định đấy chính là yêu cầu mà ông đặt ra cho Điện Kremlin. Hồi tháng 5, các bộ trưởng quốc phòng Nga, Belarus đã ký tài liệu về triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật trên lãnh thổ Belarus. Diễn biến khác đáng chú ý, Reuters đưa tin, Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa đã đến Ukraine vào ngày 16 tháng 6 như một phần của sứ mệnh hòa bình châu Phi. Theo nhà lãnh đạo Nam Phi, ông dự kiến gặp gỡ người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky và sau đó là tới Nga để hội đàm với Tổng thống Vladimir Putin. Thông báo trên Twitter, Tổng thống Cyril Ramaphosa cho biết ông sẽ gặp người đồng cấp Nga vào ngày 17 tháng 6. Video trên mạng xã hội cho thấy nhà lãnh đạo đến khu vực Bucha gần Kiev bằng tàu hỏa sau khi đi qua Ba Lan. Các nhà điều tra quốc tế đang thu thập bằng chứng ở Bucha và những nơi khác mà Ukraine cho rằng quân đội Nga đã thực hiện các hành động tàn bạo quy mô lớn. Moscow một mực phủ nhận các cáo buộc. Cùng với Tổng thống Senegal Macky Sall, ông Ramaphosa đang dẫn đầu một phái đoàn gồm các nhà lãnh đạo từ Gambia, Comoros và Thủ tướng Ai Cập. Theo một tài liệu mà Reuters có thể tiếp cận, phái bộ hòa bình có thể đề xuất một loạt biện pháp xây dựng lòng tin trong nỗ lực hòa giải ban đầu. Tài liệu chỉ ra mục tiêu của sứ mệnh là thúc đẩy tầm quan trọng của hòa bình và khuyến khích các bên đồng ý với quá trình đàm phán ngoại giao. Các biện pháp đó có thể bao gồm việc Nga rút quân, loại bỏ vũ khí hạt nhân ở Belarus, đình chỉ lệnh bắt giữ của Tòa án Hình sự Quốc tế nhằm vào ông Putin và nới lỏng các biện pháp trừng phạt với Nga. Reuters trích bản tài liệu chỉ ra. Cũng theo tài liệu này, sau đó một thỏa thuận chấm dứt chiến sự có thể đạt được và cần đi kèm với các cuộc đàm phán giữa Nga và phương Tây. Trong khi đó, Ukraine khẳng định kế hoạch hòa bình của Ukraine phải là cơ sở cho bất kỳ giải pháp nào cho cuộc chiến. Chuyển sang tình hình sụp sôi không kém ở những khu vực khác. Thưa quý vị, trong phát biểu mới đây liên quan đến tổ chức NATO, Đại sứ Nga tại Hội đồng Bắc Cực cho biết Nga là quốc gia duy nhất ở khu vực này không thuộc NATO. Đây là yếu tố đáng lo ngại khi tổ chức quân sự Bắc Đại Tây Dương ngày càng mở rộng và tăng cường hoạt động. Phát biểu bên lề Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg vào ngày 15 tháng 6, Đại sứ Nga kiêm Chủ tịch Ủy ban cao cấp của Hội đồng Bắc Cực, ông Nikolai Kochunov lưu ý rằng Nga đang đối mặt với tình huống khó khăn khi 7 quốc gia khác thuộc Hội đồng Bắc Cực sẽ là thành viên NATO. Ông Kochunov nêu rõ, gần đây chúng tôi thấy Tổng thư ký NATO đang vượt xa các chương trình nghị sự chính trị quân sự khi những phát biểu của ông ấy liên quan đến vấn đề dân sự giữa Nga và các quốc gia ngoài Bắc Cực khác, chẳng hạn với Trung Quốc. Tất nhiên, chúng tôi không thể không lo ngại vì nếu là thành viên NATO, 7 quốc gia ở Bắc Cực sẽ phải tuân thủ các quyết định và chương trình nghị sự của Bruxelles. Ông Kochunov cho biết, Đại sứ Nga khẳng định Moscow ủng hộ các hoạt động hợp tác quốc tế phi quân sự ở khu vực Bắc Cực. Ông cho rằng nên kiềm chế tổ chức các cuộc tập trận quân sự chung ở khu vực này. Việc NATO mở rộng và tăng cường hoạt động tại Bắc Cực sẽ không có lợi đối với sự phát triển của những quốc gia trong khu vực, ông Kochunov nhận định. Đáng chú ý, Ngoại trưởng Mỹ sẽ đến thăm Trung Quốc cuối tuần này. Tuy nhiên, ít người nghĩ rằng các tranh chấp kéo dài giữa Washington và Bắc Kinh sẽ sớm được giải quyết. Dù vậy, các nhà phân tích vẫn có góc nhìn lạc quan về chuyến công du của Ngoại trưởng Antony Blinken. Reuters ngày 16 tháng 6 cho hay, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken sẽ tổ chức các cuộc họp và có thể gặp mặt Chủ tịch Tập Cận Bình trong 2 ngày 18 và 19 tháng 6.
Với chuyến đi này, Ngoại trưởng Blinken sẽ là quan chức chính phủ cấp cao nhất của Hoa Kỳ đến thăm Trung Quốc từ khi Tổng thống Biden nhậm chức vào tháng 1 năm 2021. Trong một cuộc họp báo trước chuyến đi của ông Blinken, các quan chức Mỹ cho biết họ không kỳ vọng chuyến công du sẽ mang lại bước đột phá trong quan hệ ngoại giao giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc sau cuộc điện đàm căng thẳng trong ngày 13 tháng 6 giữa Bộ Ngoại giao hai nước. Mặc dù vậy, các nhà phân tích cho rằng chuyến thăm có thể tạo tiền đề cho những cam kết ngoại giao, bao gồm cuộc gặp giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden vào cuối năm. Đồng thời, chuyến thăm cũng có thể cho thấy mối quan hệ song phương quan trọng nhất trên thế giới sẽ không đi chệch hướng. Được biết, mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc có thể chuyển biến xấu trên nhiều lĩnh vực, làm dấy lên lo ngại sự cạnh tranh giữa hai cường quốc, dẫn đến xung đột ở eo biển Đài Loan, nơi Trung Quốc thường xuyên tổ chức các cuộc tập trận thời gian gần đây. Các quốc gia láng giềng của Trung Quốc càng tỏ ra lo ngại khi bất chấp nỗ lực của Hoa Kỳ, Trung Quốc đang miễn cưỡng duy trì các cuộc điện đàm về quân sự. Phát biểu về chuyến thăm của Ngoại trưởng Blinken, phát ngôn viên Liên Hợp Quốc Stephen Dujarric cho biết, tổ chức này hoan nghênh bất kỳ động thái nào có thể thúc đẩy Washington và Bắc Kinh đối thoại nhiều hơn để giảm bớt tình trạng căng thẳng giữa hai cường quốc. Thông tin khác liên quan đến Hoa Kỳ. Trước chuyến thăm của Thủ tướng Narendra Modi vào tuần tới, các nhóm hoạt động tại Mỹ đang lên kế hoạch biểu tình để phản đối vấn đề nhân quyền đang chuyển biến xấu ở Ấn Độ. Reuters ngày 16 tháng 6 đưa tin, nhiều tổ chức như Hội đồng Hồi giáo người Mỹ gốc Ấn, Tổ chức Hành động vì Hòa bình, Tổ chức Cựu chiến binh vì Hòa bình đang có kế hoạch tập trung trước Nhà Trắng vào ngày 22 tháng 6, khi Thủ tướng Narendra Modi hội đàm cùng Tổng thống Mỹ Joe Biden. Lâu nay, Mỹ vẫn hy vọng thiết lập mối quan hệ chặt chẽ hơn với nền dân chủ lớn nhất thế giới, được coi là đối trọng với Trung Quốc. Nhưng những nhà hoạt động lo ngại rằng yếu tố địa chính trị sẽ làm lu mờ các mối quan tâm về nhân quyền. Theo đó, các nhóm biểu tình đã chuẩn bị những tờ rơi có nội dung Thủ tướng Modi không được chào đón và hãy cứu Ấn Độ thoát khỏi áp chế tôn giáo. Ngoài ra, Tổ chức Ân xá Quốc tế và Tổ chức Theo dõi Nhân quyền đã mời các nhà hoạch định chính sách và các nhà báo tham dự một buổi chiếu phim tài liệu tại Washington vào tuần tới, với nội dung đặt câu hỏi về khả năng lãnh đạo của Thủ tướng Modi khi để xảy ra một cuộc bạo loạn gây thiệt mạng nhiều người vào năm 2002. Mặc dù vậy, các nhà phân tích cho biết tất cả các hoạt động này khó có thể thay đổi nội dung thảo luận giữa Mỹ và Ấn Độ. Donald Trump, cựu quan chức Bộ Ngoại giao và là thành viên của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế của Washington cho biết, tôi đoán nhân quyền sẽ không phải là trọng tâm của các cuộc đối thoại lần này. Để chuyến đi của Thủ tướng Modi được coi là thành công cho cả đôi bên, Mỹ chỉ miễn cưỡng đề cập đến vấn đề nhân quyền. Đồng quan điểm, Michael Kojerman, giám đốc Viện Nam Á tại Trung tâm Tư vấn Wilson Center ở Washington cho biết, yếu tố Trung Quốc là lý do chính khiến Mỹ nhẹ tay với Ấn Độ trong các vấn đề dân chủ và nhân quyền. Cách ứng xử này còn kéo dài bởi Mỹ vẫn sẽ coi Ấn Độ là đối tác quan trọng trong thời gian tới. Được biết, từ khi ông Modi nhậm chức vào năm 2014, Ấn Độ đã trượt từ vị trí thứ 140 trong chỉ số tự do báo chí thế giới xuống vị trí thứ 161 trong năm nay, mức thấp nhất từ trước đến nay. Đồng thời, Ấn Độ cũng đứng đầu danh sách về số lần tắt Internet cao nhất trên toàn cầu trong 5 năm liên tiếp. Tuy vậy, chính phủ Ấn Độ bác bỏ những lời chỉ trích, khẳng định chính sách quốc gia hướng đến phúc lợi của tất cả mọi người và luật pháp luôn được thực thi một cách bình đẳng. Theo Reuters, Thủ tướng Modi vẫn là nhà lãnh đạo được lòng dân nhất ở Ấn Độ và nhiều người cho rằng ông sẽ tiếp tục tại vị sau cuộc bầu cử năm tới. Thưa quý vị, khi Úc giới thiệu chương trình đầu tư và đổi mới doanh nghiệp BIP vào năm 2012, chính phủ hy vọng các chủ doanh nghiệp và nhà đầu tư nước ngoài sẽ thúc đẩy nền kinh tế bằng tiềm lực tài chính dồi dào. Tuy nhiên, thì sau nhiều năm triển khai, kỳ vọng này không được đáp ứng. Hiện chính phủ Úc đang xem xét lại chính sách thị thực, khiến những doanh nhân nước ngoài tại quốc gia này gặp nhiều khó khăn. Được biết, vào năm 2018, Paul Wang, một công dân đến từ Bắc Kinh, đã đầu tư 1 triệu đô la Úc vào một doanh nghiệp chế biến thực phẩm với hy vọng đủ điều kiện để được thường trú theo chương trình thị thực BIP của quốc gia này. 5 năm trôi qua, hy vọng về gia đình 3 người của anh vẫn bị dập tắt khi chính phủ Úc hủy bỏ chương trình thị thực vàng gây tranh cãi. Giờ đây, khả năng hồ sơ của anh được chấp nhận trở nên khó khăn hơn, khiến tương lai của những người di cư giàu có như Wang rơi vào tình trạng không rõ ràng. Reuters ngày 16 tháng 6 cho hay, theo đánh giá của chính phủ Úc công bố vào tháng 3, bất chấp tiềm lực tài chính vượt trội, những người di cư theo diện BIP đóng góp ít hơn cho nền kinh tế so với cư dân Úc. Cụ thể, giá trị đóng góp kinh tế trọn đời của những người di cư theo dạng này là 600.000 đô la Úc, chưa bằng một nửa so với mức đóng góp trọn đời 1,6 triệu đô la Úc của một cư dân bản địa.
Nguyên nhân của tình trạng này là do những người di cư theo dạng BIP thường lớn tuổi, họ kiếm được thu nhập thấp hơn bởi phần lớn phụ thuộc vào các khoản đầu tư thụ động. Sau khi lên nắm quyền cách đây 13 tháng, Chính phủ lao động của Úc thay đổi chính sách thị thực theo hướng ưu tiên cho các lao động có kỹ năng. Do đó, thủ tục thị thực thường trú theo chương trình BIP đều mất gần 3 năm để xử lý, cao hơn so với mức trung bình trước đó chỉ mất 12 tháng. Bên cạnh đó, trong thời gian diễn ra đại dịch Covid, một loạt hồ sơ thị thực tại Úc đã bị tồn đọng. Khi đại dịch lắng xuống, chính phủ Úc đã cắt giảm thời gian xử lý tổng thể, nhưng thời gian chờ đợi của hơn 3.000 người sở hữu hồ sơ thị thực BIP vẫn bị kéo dài. Wang cho hay anh đã từ bỏ kế hoạch mua thêm đất cho nhà máy của mình vào năm ngoái vì không chắc chắn về tình trạng thị thực. Anh cũng có kế hoạch bán tài sản ở Úc và chuyển đến Mỹ để con gái có trường học vào năm tới. Tôi biết nhiều người sẽ không thông cảm với chúng tôi, nhưng chúng tôi là một nhóm nhỏ và chúng tôi cần được đối xử công bằng, anh Wang nói. Được biết, các chương trình thị thực đầu tư tương tự cũng bị hủy bỏ ở Canada, Anh và Singapore khi chính phủ các nước cho rằng những chương trình thị thực dành cho nhà đầu tư nước ngoài không tạo ra việc làm mà còn có thể trở thành phương tiện để giữ tiền đầu cơ. Tại Afghanistan, cơ quan phụ trách trẻ em của Liên Hợp Quốc đang thảo luận về thời gian chuyển giao đối với các chương trình giáo dục khi chính quyền Taliban báo hiệu rằng các tổ chức quốc tế sẽ không được tham gia vào những dự án giáo dục ở quốc gia Nam Á này. Reuters ngày 16 tháng 6 đưa tin. Mặc dù chính quyền Afghanistan chưa xác nhận, nhưng các quan chức viện trợ của Liên Hợp Quốc cho biết Taliban đã báo hiệu rằng các tổ chức quốc tế sẽ không được tham gia vào những dự án giáo dục nữa. Tuy nhiên, UNICEF cho biết họ đã nhận được sự đảm bảo từ Bộ Giáo dục Afghanistan cho biết các lớp học cộng đồng ước tính có khoảng 500.000 học sinh sẽ được duy trì trong thời gian thảo luận về vấn đề này. Cho đến nay, người phát ngôn của Taliban và Bộ Giáo dục Afghanistan chưa trả lời sau những thông tin từ phía UNICEF. Được biết, chính quyền Taliban lãnh đạo Afghanistan từ năm 2021. Sau khi nắm quyền, Taliban đã đóng cửa hầu hết các trường trung học đối với nữ sinh, không cho nữ sinh theo học các trường đại học và ngăn nhiều phụ nữ Afghanistan làm việc cho các tổ chức quốc tế. Trong khi đó, trước khi Taliban tiếp quản đất nước, các tổ chức quốc tế đã tham gia rất nhiều vào những dự án giáo dục ở Afghanistan. UNICEF cũng thỏa thuận với Taliban để điều hành các lớp học cộng đồng trước khi lực lượng này lên nắm quyền. Trong tháng này, Reuters cho biết các tổ chức viện trợ đã được thông báo chính quyền cấp tỉnh của Afghanistan đã được chỉ đạo để ngừng sự tham gia của các tổ chức quốc tế vào các dự án giáo dục. Quy định này có thể sẽ được áp dụng trong vài tuần tới. Phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc tại New York lên tiếng chỉ trích và cho rằng động thái này là một bước lùi khủng khiếp đối với sự phát triển của Afghanistan. Ở vùng Ban Căng, một hàng dài xe tải đang chờ ở cửa khẩu biên giới Serbia sau khi Kosovo quyết định cấm xe tải mang biển số và hàng hóa Serbia đi vào lãnh thổ. Reuters ngày 15 tháng 6 dẫn lời Thủ tướng Kosovo Albin Kurti cho biết đã thắt chặt kiểm soát ở biên giới sau khi lực lượng Serbia bắt giữ 3 cảnh sát của nước này. Thủ tướng Kosovo cũng yêu cầu chính quyền Belgrade trả tự do ngay lập tức cho những người bị bắt giữ. Liên quan đến vụ việc xảy ra trong ngày 14 tháng 6, Serbia bắt 3 cảnh sát Kosovo với cáo buộc xâm nhập lãnh thổ. Song giới chức Kosovo cho rằng những người này đã bị bắt cóc. Đến thời điểm này, chính quyền Kosovo và Serbia đều đưa ra các địa điểm bắt giữ khác nhau. Đồng thời, hai bên đều cáo buộc nhau xâm phạm biên giới trái phép. Được biết, các vụ bắt giữ vừa xảy ra là những diễn biến mới nhất làm gia tăng căng thẳng giữa Kosovo và Serbia, làm dấy lên lo ngại về khả năng xảy ra đụng độ bạo lực giữa hai quốc gia vốn có nhiều mâu thuẫn. Liên quan đến khu vực châu Phi, nguồn viện trợ lương thực cho vùng Tigray thuộc phía bắc Ethiopia đã bị trộm cắp ở mức nghiêm trọng. Tình hình trên khiến các cơ quan nhân đạo phải cắt nguồn hỗ trợ. Người dẫn đầu cuộc điều tra của chính quyền Tigray hôm 15 tháng 6 cho biết, giới chức chính phủ liên bang và địa phương cũng như binh lính Eritrea có liên quan đến việc trên. Reuters cho biết, hồi tháng trước, Chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc và Cơ quan của Mỹ về Phát triển Quốc tế, viết tắt là USAID, đã ngừng phân bổ lương thực cho khu vực đang chìm vào xung đột Tigray, phía bắc Ethiopia, do có một lượng đáng kể nguồn viện trợ bị đánh cắp. Đến tuần trước, hai cơ quan này dừng viện trợ lương thực trên khắp Ethiopia với cùng lý do. Một bản ghi nhớ nhân đạo nội bộ cho biết, USAID tin rằng lương thực đã được chuyển cho các đơn vị quân đội Ethiopia như một phần của kế hoạch do các cơ quan chính phủ liên bang và khu vực dàn dựng. Ethiopia là quốc gia có dân số đông thứ hai châu Phi, hiện có hơn 20 triệu người cần được hỗ trợ lương thực
do trận hạn hán kéo dài hàng thập kỷ ở vùng sừng châu Phi và 2 năm bùng nổ nội chiến tại khu vực Tigray. Cuộc chiến đã chấm dứt sau lệnh ngừng bắn hồi tháng 11 năm ngoái. Tướng Fisher Kidano, quan chức phụ trách vấn đề hòa bình và an ninh của chính quyền lâm thời khu vực Tigray chia sẻ với kênh truyền hình Tigray rằng cuộc điều tra do ông dẫn đầu đã xác định kẻ trộm lấy đi hơn 860 kg lúa mì và 215.000 lít dầu thực phẩm. Các nhà điều tra cũng phát hiện 186 kẻ tình nghi liên quan đến kế hoạch đánh cắp và đã bắt giữ 7 người nhưng không nêu danh tính. Phát ngôn viên chính phủ Ethiopia và Eritrea chưa phản hồi yêu cầu bình luận của Reuters. Chính phủ Ethiopia cho biết đang điều tra các cáo buộc từ UNICEF và WFP, nhưng lưu ý việc hai cơ quan này quyết định cắt nguồn viện trợ sẽ làm leo thang cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Ethiopia. Quân đội nước này phủ nhận việc có lợi ích từ nguồn viện trợ lương thực bị đánh cắp. Được biết, lực lượng Eritrea đã chiến đấu cùng quân Eritrea trong cuộc xung đột Tigray, khiến hàng chục nghìn người thiệt mạng và hàng trăm nghìn người đối mặt với nạn đói. Ở diễn biến khác, Reuters cho biết các nhà tâm lý đã điều trị cho hàng chục người sống sót sau vụ đắm tàu chở người di cư ở ngoài khơi Hy Lạp vào hôm 15 tháng 6. Nhiều người trong số đó vẫn đang bị sốc, hoảng loạn và liên tục hỏi về những người thân xấu số của mình. Đội cứu hộ tiếp tục tìm kiếm khắp vùng biển sau vụ đắm tàu khiến ít nhất 79 người di cư thiệt mạng, mặc dù hy vọng tìm thấy người sống sót đã giảm dần. Điều đáng quan ngại là khả năng hàng trăm người có thể đã bị chết đuối khi mắc kẹt trong khoang tàu quá tải. Các báo cáo cho thấy khoảng 400 đến 750 người chen chúc trên tàu đánh cá bị chìm vào sáng sớm ngày 14 tháng 6 ở vùng nước sâu cách khoảng 80 km so với thị trấn ven biển Pylos, phía nam Hy Lạp. Giới chức Hy Lạp cho biết 104 người sống sót đã được đưa vào bờ. Trước đó vào đêm ngày 13 tháng 6, những người trên con tàu đông đúc đã liên tục từ chối nỗ lực hỗ trợ từ một tàu tuần tra trên biển của Hy Lạp. Những người di cư khi đó nói rằng họ muốn đến Ý. Nhà tâm lý Angeliki Dalla đến từ tổ chức Diasis kể lại lời của những người di cư vào thời điểm con tàu bị đắm. Khoảnh khắc tàu đắm diễn ra khá nhanh, tất cả mọi người đều la hét và cố cứu người khác. Họ cảm thấy họ vẫn còn ở trong con tàu và sắp chết dù đã được cứu. Eva Stikriko, nhà tâm lý cho tổ chức sức khỏe tinh thần Tampos nói rằng những người sống sót vẫn đang bị sốc sau cái chết của những người thân bạn bè. Họ đang xuất hiện các triệu chứng rối loạn căng thẳng sau chấn thương. Liên quan đến vấn đề bảo vệ khí hậu, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hôm 15 tháng 6 nói rằng các nước phải bắt đầu quá trình loại bỏ dầu, than đá và ga, chứ không chỉ khu biệt ở vấn đề khí thải. Đồng thời yêu cầu các công ty than đá chấm dứt và hủy bỏ các biện pháp làm chậm tiến trình bảo vệ khí hậu. Theo Reuters chia sẻ với báo giới, ông Guterres nói, vấn đề không chỉ đơn giản là giảm khí thải từ nhiên liệu hóa thạch, mà nằm ở chính bản thân nhiên liệu hóa thạch, đó là một quá trình. Giải pháp đã rõ ràng, thế giới phải bắt đầu tiến trình loại bỏ than đá theo cách công bằng và đáng tin cậy. Hãy để dầu, than đá và ga ở lại lòng đất. Thông điệp trên được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đưa ra sau khi UAE, quốc gia cầm trịch cuộc đàm phán về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc vào cuối năm nay cho rằng các cuộc đối thoại nên tập trung loại bỏ khí thải chứ không phải nhiên liệu hóa thạch. Các nhà đàm phán đã vật lộn để đạt được một chương trình nghị sự cho COP28 bắt đầu vào ngày 30 tháng 11, một sự kiện vốn có thể đặt các cuộc đối thoại về biến đổi khí hậu vào rủi ro. Các quốc gia giàu có phương Tây và các quốc đảo chịu ảnh hưởng từ biến đổi khí hậu đang thúc đẩy loại bỏ than đá, trong khi những quốc gia giàu tài nguyên vẫn tiếp tục chiến dịch khai thác nhiên liệu. Ông Guterres nói, các công ty nhiên liệu hóa thạch phải chấm dứt và hủy bỏ các mối đe dọa hợp pháp hay lợi dụng quan hệ với chính quyền và cản trở tiến trình bảo vệ khí hậu. Đơn cử là những nỗ lực gần đây nhằm phá hủy các liên minh đạt phát thải ròng bằng không, viện dẫn luật chống độc quyền. Ông Guterres cũng chỉ trích các công ty không đạt được mức giảm khí thải dù ở mục tiêu khiêm tốn nhất đã đặt ra. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh, các kế hoạch chuyển đổi ngành công nghiệp than đá phải là kế hoạch chuyển các công ty sang sử dụng năng lượng sạch và tránh các sản phẩm không tương thích với sự tồn tại của con người. Nếu không, những kế hoạch đó chỉ bắc cầu cho những kẻ phá hủy hành tinh hiệu quả hơn. Thưa quý vị, Ấn Độ đang hứng chịu bão lớn, kéo theo mưa dữ dội. Ghi nhận của Reuters vào ngày 16 tháng 6 tại nhiều khu vực ở bang Gujarat, nhiều cột điện đã ngã đổ, cây cối bật gốc, các mái nhà bị hư hại. Sức phá hủy của trận bão Biparjoy đã được ghi nhận ở Kutch và Nalia thuộc bờ Tây Ấn Độ. Mưa lớn tiếp tục trút xuống khu vực xuyên đêm ngày 15 tháng 6 và sáng sớm ngày 16 tháng 6 theo giờ địa phương.
hơn 180.000 người đã được sơ tán khỏi các khu vực bị ảnh hưởng ở Ấn Độ và Pakistan trong vài ngày qua, trong khi giới chức gấp rút chuẩn bị ứng phó với cơn bão. Bão Biparjoy đã yếu hơn sau khi đổ bộ với sức gió từ 105 km/h đến 115 km/h. Mrutyunjay Mohapatra, Tổng Giám đốc Cơ quan Khí tượng Thủy văn Ấn Độ cho biết hôm 16 tháng 6. Thời tiết khắc nghiệt cũng đang quét qua các nước Mỹ Latin trong tuần này. Reuters đã ghi nhận nhiều hình thái cực đoan từ băng giá cho đến nóng bức trong khu vực. Vùng nông nghiệp lớn nhất Bolivia, Santa Cruz và vùng sản xuất rượu Taira đã bất ngờ đón một làn sóng băng tuyết, khiến các vụ mùa bị hư hại, nhiệt độ hạ thấp xuống mức dưới 0 độ C. Trong khi đó, Mexico đón mùa xuân với sóng nhiệt cao, nhiệt độ ở các bang phía Bắc như Nuevo León dự đoán vượt mức 45 độ C và thành phố Mexico dự kiến có nhiệt độ từ 30 đến 35 độ C. Ghi nhận của Reuters tại thủ đô Mexico, trẻ em tung tăng trong các đài phun nước công cộng và người đi đường dùng ô để tránh nắng gắt. Ở trung tâm công nghiệp Monterrey, thủ phủ của bang Nuevo León, các nhân viên dịch vụ ứng phó khẩn cấp đã cung cấp nước lạnh cho người đi bộ để giải nhiệt dưới thời tiết nóng bức. Ở Thượng Hải, Trung Quốc, các công ty năng lượng và nước thuộc sở hữu nhà nước hôm 15 tháng 6 công bố các biện pháp tăng cường đáp ứng nhu cầu của người dân trong mùa hè nhằm ngăn chặn tình trạng thiếu điện như năm ngoái. Reuters cho biết các kế hoạch được đưa ra bao gồm đảm bảo hoạt động của các tổ máy nhiệt điện địa phương, đặc biệt là từ nguồn thủy điện đang có nguy cơ khan hiếm. Trong những tuần gần đây, nền nhiệt như thiêu đốt đã ảnh hưởng đến Trung Quốc và nhiều nơi ở châu Á. Trước khi hè đến, Thượng Hải đã trải qua tháng 5 nóng nhất trong hơn một thế kỷ. Hè năm ngoái, trung tâm tài chính này đã thực hiện sáng kiến tắt đèn trong 2 ngày, dọc theo khu vực bến Thượng Hải ven sông trong nỗ lực tiết kiệm điện. Đợt nắng nóng gay gắt ở Trung Quốc vào mùa hè năm ngoái đã khiến giới chức phải thực hiện các biện pháp phân phối điện do tình trạng hạn hán kéo dài, sản lượng thủy điện, nhất là ở các tỉnh lớn như Tứ Xuyên cũng bị ảnh hưởng. Thưa quý vị, hè đến, mùa du lịch sôi động cũng bắt đầu. Các quan chức Croatia dự đoán doanh thu từ du lịch sẽ đạt kỷ lục trong năm nay, sau khi nước này gia nhập khu vực hiệp ước về tự do đi lại Schengen của Liên minh châu Âu, qua đó thúc đẩy du khách tìm đến bờ biển Adriatic đẹp như tranh vẽ của nước này. Theo Reuters, du lịch chiếm 20% nền kinh tế của Croatia. Sau khi sụt giảm do đại dịch COVID-19, ngành du lịch nước này đã phục hồi vào năm 2022. Giới chức kỳ vọng tiếp tục gặt hái kết quả khả quan trong năm nay. Giám đốc Hiệp hội Du lịch Croatia, Kristijan Staninic cho biết, lượng khách lưu trú qua đêm đã tăng 11% so với năm 2019. Đây là một năm ghi nhận số du khách kỷ lục. Ngành du lịch đã đạt doanh thu kỷ lục hơn 13 tỷ euro vào năm 2022. Ông Staninic dự kiến doanh thu thậm chí còn cao hơn trong năm nay. Tuy nhiên, tại thị trấn du lịch Rada, nhờ vùng biển Adriatic xinh đẹp, công viên quốc gia và khu phố cổ là di sản được Liên Hợp Quốc bảo vệ, những người dân địa phương cho biết khách du lịch phàn nàn về sự thiếu đầu tư của chính phủ vào ngành du lịch. Họ mong muốn có nhiều khách sạn hơn và sân bay lớn hơn. Được biết, Croatia, thành viên EU, đã gia nhập khu vực Schengen vào ngày 1 tháng 1 năm nay, cho phép du khách đến đất nước này thuận tiện hơn và thanh toán cũng dễ dàng hơn. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.